Không biết là các bạn có suy nghĩ giống mình không? Đó là mình nhận thấy cuộc sống của chúng ta càng ngày càng hiện đại, đặc biệt là ở những thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội. Cuộc sống của chúng ta dường như phụ thuộc hoàn toàn vào bên ngoài, từ những nhu cầu cơ bản như là ăn mặc cho đến những nhu cầu lớn hơn. Chính vì cái sự phụ thuộc quá nhiều vào bên ngoài như vậy, cho nên khi có những cái biến cố xảy ra bên ngoài như là dịch bệnh hay là thiên tai động đất, khiến cho cuộc sống của chúng ta khó trụ vững và dường như hoàn toàn bế tắc. Và mình nhận thấy có một cái cụm từ, một từ khóa quan trọng cho thời buổi thanh lọc này mà chúng ta cần phải để ý đến và cần phải hành động ngay. Đó chính là khả năng tự cung tự cấp. Thì hôm nay mình vô tình sưu tầm được một bài viết mà nó cũng nói đúng như cái suy nghĩ của mình, và mình nghĩ là cần phải chia sẻ cái bài viết này cho đến nhiều người. Hy vọng là ai đó tiếp cận được bài viết này sẽ có sự chuẩn bị chu đáo cho cuộc sống của gia đình mình tốt hơn. Thì khi có biến cố bên ngoài xảy ra thì không ảnh hưởng nhiều tới cuộc sống của chúng ta. Mời các bạn cùng lắng nghe bài viết sau đây nhé. Từ tự cung tự cấp đến tự chủ vận mệnh, không chỉ ở làng quê mà cả những thành phố lớn. Nhiều người hay hỏi tự cung tự cấp có phải là kéo lùi sự phát triển kinh tế không? Người trẻ bỏ phố về quê tự trồng rau, tự nuôi gà, bớt mua sắm, vậy kinh tế biết lấy gì mà tăng trưởng? Nghe qua thì hợp lý, nhưng đó là chỉ khi ta chỉ nhìn kinh tế bằng một cái thước GDP, mà hễ cái gì không làm GDP tăng thì bị coi là nguy cơ. Thực tế thì khác, tự cung tự cấp dù ở quê hay ở phố không làm nghèo đi nền kinh tế, nó chỉ làm giảm bớt đi sự lệ thuộc vào những chuỗi cung ứng bị nắm trong tay một nhóm lợi ích nhỏ. Khi một bộ phận người dân biết tự lo những nhu cầu cơ bản như bữa ăn, sức khỏe, môi trường sống, họ không còn bị cuốn vào cơn lốc tiêu thụ. Nhớ thời Covid không? Khi siêu thị hết hàng, đường xá phong tỏa, người có cái ao cá, luống rau, mấy con gà, tự nhiên lại trở thành người giàu nhất xóm. Không phải giàu tiền mà giàu khả năng sống sót. Và điều thú vị là điều đó không chỉ xảy ra ở nông thôn. Ngay giữa thành phố, trên ban công chung cư, sân thượng, góc bếp nhỏ, người ta bắt đầu trồng rau, ủ men bánh mì, làm nước mắm chay, phơi nắng thảo mộc, tái chế đồ cũ. Những việc tưởng nhỏ đó lại tăng sức phòng vệ khi khủng hoảng xảy ra. Chiến tranh thương mại, khí hậu cực đoan, giá cả leo thang. Một xã hội mà nhiều gia đình ở quê lẫn thành phố biết tự ăn, tự xoay sở, tự chăm sóc sức khỏe, tự cung tự cấp thì khó mà rơi vào hỗn loạn. Đó chính là nền tảng của an ninh lương thực, an ninh kinh tế và an ninh xã hội. Tự cung tự cấp cũng giúp giảm ô nhiễm, ít vận chuyển đường dài, ít rác thải, ít hóa chất hơn. Nền kinh tế không nóng vì tiêu thụ vô độ mà ấm nhờ sức khỏe và sự bền vững. Và người trẻ dù ở quê hay ở phố đâu chỉ tự ăn, họ sáng tạo thêm, trồng rau sạch để bán, chế biến nông sản thành sản phẩm giá trị cao, kết hợp nông nghiệp với du lịch, giáo dục trải nghiệm, xây dựng thương hiệu địa phương. Đó không phải kinh tế nhỏ lẻ, đó là kinh tế sáng tạo. Tự cung tự cấp chỉ là bước đầu, từ đó có thể tiến lên sản xuất nhỏ, rồi hàng hóa, rồi doanh nghiệp. Biết đâu từ những người trẻ đang cúi xuống trồng cây hôm nay sẽ mọc lên những doanh nghiệp tỷ đô mai sau. Nếu đô thị là ngọn cây thì nông nghiệp và cả những gia đình biết tự lo một phần cuộc sống, tự cung tự cấp chính là bộ rễ. Muốn cây khỏe không thể chỉ chăm ngọt. Một thế hệ nông dân tri thức, người ở quê lẫn người sống giữa thành phố đang âm thầm học lại cách sống bền vững. Vùng quê hồi sinh, thành phố giảm áp lực, nền kinh tế có nền móng vững hơn. Vậy nên đừng nhìn những người trồng rau, làm bánh, nuôi gà, ủ dưa bằng ánh mắt thương hại hay phán xét. Họ có thể đang là những người tiên phong của một cuộc cách mạng xanh, lặng lẽ, bền bỉ. Có lúc lỗ, có lúc vất vả, nhưng còn thở là còn gỡ được.